Chào mừng bạn đến với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một công trình trú ẩn giữa rừng, đẹp đến mức khó tin, không chỉ rộng rãi và chắc chắn, mà còn tiện nghi khiến ai nhìn cũng muốn ở thử một lần. Hôm nay, Lý Nhã lại bắt đầu hành trình giữa núi rừng. Như thường lệ, cô thong thả khám phá thiên nhiên, và rất nhanh, một phát hiện đầy bất ngờ đã xuất hiện. Đó là một chiếc hố bị bỏ hoang từ rất lâu, không ai biết nó được đào để làm gì. Nhưng với Lý Nhã, đây lại là nền móng hoàn hảo cho một nơi trú ẩn mới. Việc đầu tiên là dọn sạch lá khô và cành mục, chuẩn bị mặt bằng thật gọn gàng. Vì nền móng đã có sẵn, cô chỉ cần mở rộng theo kết cấu ban đầu. Nhờ vậy, tiến độ được đẩy nhanh đáng kể. Chẳng mấy chốc, chiếc hố đã sâu gần 1,5 mét. Với diện tích này, không gian bên trong sẽ vô cùng rộng rãi. Tiếp theo, cô dùng xẻng đánh dấu từng khu vực, bắt đầu quy hoạch căn nhà dưới lòng đất. Mỗi đường đào đều đã được tính toán từ trước, dù không hề có bản vẽ, mọi ý tưởng đều đã nằm sẵn trong đầu cô. Nhìn qua tưởng như đào ngẫu nhiên, nhưng thực tế cực kỳ chính xác. Sau khi dọn sạch toàn bộ đất thừa, khung chiếc giường âm đất cũng dần hiện ra. Thiết kế liền khối như thế này, vừa chắc chắn vừa bền bỉ theo thời gian, là người rất tỉ mỉ. Lý Nhã tiếp tục chỉnh sửa từng góc nhỏ, để mọi đường nét đều sắc sảo và gọn gàng. Nếu có cuộc thi xây dựng nơi trú ẩn, Lý Nhã chắc chắn sẽ là ứng cử viên hàng đầu. Ngay sau đó, cô bắt đầu đào lối đi dẫn vào căn nhà. Trước tiên, một đường hầm nhỏ được hình thành, rồi tiếp tục tạo thành các bậc thang, giúp việc ra vào dễ dàng và thuận tiện hơn, đồng thời cũng khiến căn nhà đẹp mắt hơn rất nhiều. Công việc vẫn còn rất nhiều, không có thời gian để nghỉ ngơi. Lý Nhã lập tức bắt tay đào lò sưởi. Đừng nhìn thân hình nhỏ nhắn, nhưng mỗi nhát cuốc đều vô cùng mạnh mẽ và dứt khoát. Dù lớp đất khá cứng và việc đào gặp nhiều khó khăn, nhưng cô vẫn không hề bỏ cuộc. Chỉ sau một lúc, lò sưởi đã dần thành hình. Tiếp đó, Lý Nhã di chuyển lên phía trên. Cô đào thẳng từ mặt đất xuống để nối thông với phần lò sưởi bên dưới. Chỉ với vài thao tác chính xác, ống khói đã được thông hoàn toàn. Tay nghề đào đất của Lý Nhã thật sự khiến ai cũng phải nể phục. Nhưng điều xảy ra tiếp theo mới thật bất ngờ. Cô lại đổ toàn bộ đất trở ngược vào lò sưởi. Nhìn đến đây, chắc nhiều người cũng bối rối. Tại sao vừa đào xong lại lấp đi? Đừng vội rời video, bởi đáp án sẽ sớm được hé lộ. Lý Nhã lấy ra một chiếc khuôn gỗ, rồi cho đất sét đã chuẩn bị vào bên trong. Cô nén thật chặt từng góc, sau đó nhẹ nhàng nhấc khuôn lên. Những viên gạch đất vung vức lập tức xuất hiện. Cô tiếp tục làm thêm nhiều viên khác, rồi mang tất cả ra phơi nắng cho thật khô. Đừng rời video vội nhé, bởi những công đoạn phía sau còn ấn tượng hơn rất nhiều. Thành quả cuối cùng chắc chắn sẽ khiến bạn phải bất ngờ. Nếu thấy video hấp dẫn, hãy dành một giây nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình sinh tồn thú vị tiếp theo. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để Thái Sinh Tồn mang đến nhiều video chất lượng hơn mỗi ngày. Đừng bỏ phí lớp đất sét tự nhiên còn lại. Đây là vật liệu chát tường tuyệt vời, nó giúp bề mặt phẳng và chắc hơn, đồng thời hạn chế nứt vỡ theo thời gian. Quan trọng nhất là tăng tính thẩm mỹ cho căn nhà. Sau khi hoàn thiện lò sưởi và các bức tường, Lý Nhã bắt đầu lấy đất trong lò ra. Đến lúc này chắc mọi người đã hiểu ý đồ của cô rồi. Quả thật, đây là một cách thi công vô cùng thông minh, vừa giữ được khuôn chuẩn, lại tiết kiệm rất nhiều công sức. Nhưng Lý Nhã vẫn chưa dừng lại ở đó. Cô nhận thấy những bức tường còn quá đơn điệu. Vì vậy trước khi hoàn thiện, cô quyết định trang trí toàn bộ không gian. Chiếc xẻng trở thành dụng cụ tạo họa tiết trên tường. Sau đó cô dùng thanh gỗ khắc từng đường gạch đều tăm tắp, dù không làm tăng độ bền, nhưng lại khiến căn nhà đẹp hơn rất nhiều. Tiếp theo, cô dùng màu tự nhiên để tô điểm các đường đen nổi bật trên nền đất nâu, mang đến cảm giác như tường gạch thật. Từng chi tiết đều được hoàn thiện rất cẩn thận. Chỉ sau một lúc, bức tường đã hoàn toàn lột xác, nhìn chẳng khác gì một căn nhà được thiết kế chuyên nghiệp. Có thể thấy, Lý Nhã cũng rất hài lòng với thành quả của mình. Sau khi hoàn thiện không gian bên trong, Lý Nhã tiếp tục tìm vật liệu để dựng phần mái. Những thân gỗ thẳng tắp được cô lựa chọn rất kỹ. Đây sẽ là khung chịu lực của cả căn nhà. Sau khi cắt theo đúng kích thước, cô dựng chúng ngay trước lối vào làm cột chính. Ở 4 góc, những cọc gỗ cũng lần lượt được cố định. Tiếp đó, các thanh chống được lắp theo góc nghiêng chuẩn xác. Đến đây ai cũng có thể đoán được, cô đang xây một mái nhà kiểu chữ A vô cùng chắc chắn. Thanh nóc được đặt ngay chính giữa, khung phía sau cũng nhanh chóng được hoàn thiện. Chỉ trong thời gian ngắn, bộ khung mái đã dần hiện rõ hình dáng. Công việc tiếp theo là lắp các thanh đỡ mái. Nhờ phần khung được dựng rất chính xác, mọi thao tác diễn ra cực kỳ thuận lợi. Từng thanh gỗ được cố định chắc chắn vào vị trí. Dù mới hoàn thành phần khung, căn nhà đã toát lên vẻ đẹp vô cùng ấn tượng. Tiếp theo, cô phủ kín toàn bộ mái bằng bạt chống thấm. Đây là bước quyết định khả năng chống mưa của căn nhà. Nhưng như vậy vẫn chưa thật sự an toàn. Bạt có thể bị hư hỏng theo thời gian, hoặc cành cây rơi xuống bất cứ lúc nào, làm ảnh hưởng đến phần mái. Vì vậy, Lý Nhã tiếp tục lợp thêm một lớp ván gỗ, không chỉ tăng độ chắc chắn, mà còn giúp căn nhà sử dụng bền bỉ trong nhiều năm. Khi phần mái đã hoàn thiện, căn nhà chỉ còn thiếu tường và cửa là có thể sử dụng. Lý Nhã tiếp tục dùng đất sét kết hợp với đá, xếp từng lớp thật đều và chắc chắn. Nhìn những bức tường phẳng mịn này, thật khó tin. Đây chỉ là công trình được xây giữa rừng. Trong lúc xây, cô cũng chừa sẵn vị trí cửa sổ, để căn nhà luôn thông thoáng và đón được ánh sáng tự nhiên. Sau khi phần tường hoàn thành, Lý Nhã tiếp tục chỉnh sửa từng chi tiết nhỏ. Những đường kẻ trang trí xuất hiện trên bức tường, khiến tổng thể trở nên đẹp mắt hơn, đồng thời đồng bộ với thiết kế nội thất bên trong. Sau đó cô lát kín mặt giường bằng những tấm gỗ, giúp nơi nghỉ ngơi sạch sẽ và thoải mái hơn. Chiếc giường rộng rãi này chẳng hề thua kém phòng ngủ trong những ngôi nhà hiện đại. Cuối cùng, cô lắp thêm cánh cửa chính. Mọi chi tiết đều được cố định cẩn thận, cảm giác an toàn tăng lên rõ rệt. Giờ đây nơi trú ẩn đã thật sự kín đáo. Một ô cửa sổ nhỏ cũng được hoàn thiện, đánh dấu việc xây dựng căn nhà đã cơ bản hoàn tất. Nhưng hành trình vẫn chưa kết thúc đâu.
Ngay sau đây, Lý Nhã sẽ chuẩn bị bữa ăn giữa thiên nhiên vô cùng hấp dẫn. Nếu bạn đang thích hành trình này, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Thái Sinh Tồn để không bỏ lỡ những video sinh tồn đặc sắc tiếp theo. Điều thú vị hơn vẫn còn ở phía trước, chỉ khi nạp đủ năng lượng, cô mới có thể tiếp tục hành trình phía trước. Điều khiến ai cũng mong chờ chính là xem hôm nay Lý Nhã sẽ chế biến món ngon gì giữa núi rừng. Sau bữa ăn no nê, Lý Nhã bắt đầu nghỉ ngơi, không giống những người sinh tồn phải cuộn mình trong túi ngủ chật hẹp, cô thoải mái nằm trên chiếc giường rộng tự tay mình xây dựng. Khung cảnh này khiến ai cũng phải ao ước. Sáng ngày hôm sau, Lý Nhã lại bắt đầu một công việc hoàn toàn mới. Ngay trước cửa nhà, cô liên tục đào những hố nhỏ theo vị trí đã tính sẵn, sau đó đóng các cọc gỗ xuống đất. Đây sẽ là phần móng cho sàn ngoài trời. Ý tưởng này sẽ giúp không gian sinh hoạt trở nên tiện nghi hơn rất nhiều. Một khoảng hiên rộng ngay trước cửa sẽ là nơi thư giãn lý tưởng sau mỗi ngày làm việc, đồng thời cũng tránh phải đứng trực tiếp trên nền đất ẩm. Sau khi dựng khung bằng các thanh gỗ chắc chắn, cô lần lượt lát từng tấm ván lên phía trên, cho đến khi phủ kín toàn bộ bề mặt. Cuối cùng là xử lý các mép viền thật gọn gàng. Nhìn xem, không gian giờ đã đẹp và sang hơn hẳn. Còn bên trong căn nhà, Lý Nhã cũng không hề qua loa, cô bắt đầu lát nền bằng những viên gạch đất tự làm, từng viên được xếp ngay ngắn và khít nhau, cho đến khi toàn bộ mặt sàn đều được phủ kín hoàn toàn. Nhờ vậy căn nhà vừa sạch sẽ vừa mang cảm giác vô cùng ấm cúng. Thế nhưng Lý Nhã vẫn chưa hài lòng, cô tiếp tục phủ thêm một lớp màu nâu lên nền gạch. Chỉ với thay đổi nhỏ này, toàn bộ căn nhà trở nên sang trọng hơn rất nhiều. Gam màu ấm tạo cảm giác dễ chịu và gần gũi. Không chỉ nền nhà, những chi tiết bằng gỗ cũng được sơn bảo vệ cẩn thận. Việc này giúp hạn chế mối mọt và tăng tuổi thọ công trình. Một bước nhỏ nhưng mang lại hiệu quả lâu dài. Sau khi hoàn thiện tất cả, ngôi nhà dưới lòng đất cuối cùng cũng chính thức hoàn thành. Theo mọi người, công trình này có thể sử dụng bền vững trong bao nhiêu năm? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé. Ngay sau đó, Lý Nhã nhóm lửa chuẩn bị cho bữa tối. Giữa khu rừng rộng lớn, cô vẫn lựa chọn những món ăn quen thuộc. Một phần bít tết nóng hổi đang dần hoàn thiện, mùi thơm lan tỏa khắp căn nhà nhỏ, khép lại thêm một ngày sinh tồn đầy thú vị. Còn bạn đánh giá căn nhà của Lý Nhã được mấy điểm? Điều thú vị nhất vẫn còn ở phía trước, chắc chắn sẽ không làm bạn thất vọng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Thái Sinh Tồn đến hết video. Nếu yêu thích những hành trình khám phá và sinh tồn giữa thiên nhiên, hãy nhấn like, chia sẻ video đến bạn bè, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập hấp dẫn tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến phiêu lưu sắp tới.